2 cộng 5 trừ 1 cộng 3 cộng 5 à trừ 5 trừ 2 cộng 1 cộng 5 bằng 8. Đúng rồi, con xóa bàn tính đi. Cộng 2 chữ số. 2 2 2 2 cộng 1 1 trừ 1 3 1 3 cộng 1 5 5 bên nào? Trừ 2 5 trừ 2 5 5 trừ 5 cộng 1 3 1 3 bằng 23. Bằng 23, xóa đi nào.